nay mình sẽ chơi với lại các động lực mình tự làm. Các bạn nhìn rõ nha, nó rất là dẻo luôn. Mình có thể nắn và tạo hình. Các bạn này mình mới làm. Mình làm thì mình cần có đó chính là bột năng nha. Bột năng là quan trọng nhất. Và với hồ nữa nha mấy bạn. nước và hồ. Với lại cát, nước, cát nào cũng được. Cát xây nhà, đá được nha bạn. Cát xây nhà mà cát nhuyễn nha các bạn, không được có đá nha. Và đây, mình đã lọc các loại đá ra hết rồi. Thì điều quan trọng nữa đó chính là nước giặt Omo nha. Đây là xì lam. Đây cũng là xì lam mình mới làm luôn. Tuy nó dính mà mình trào ra nó không ra. Còn cái này nó dẹo nè, cái này không dính nè. Các bạn thấy rõ không? Em mình nó nói nha các bạn. Đó, thấy không? Các bạn dính thấy tay không? luôn rồi nè. Rồi, tối không? Của chị đi, mình dính tay nè. đi. Của mình bọn mình quay nó không bị dính.